Hello everyone, welcome back to our English lesson today. We have come back after 1 week absent, and this time because we have already get 1 week off, so I want you to recall the previous lesson by doing this. Tuần trước chúng ta đang nghỉ, cho nên tuần này các bạn sẽ làm cho cô thêm một bài tập này nhé, để chúng ta review lại những gì mà chúng ta đã học từ tuần trước, ok? Here it is. Chúng ta có một bài tập nho nhỏ, gap filling. I want you to fill in the gap. Các bạn sẽ điền vào những cái ô trống này cho cô, chúng ta cùng làm nhé. Medical facilities are now more blah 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 in the countryside. So what is the answer? I have 6 words: electricity, changing, modern, permanently, accessible và peaceful. Cái này thì lần trước các bạn học rồi. Now, okay, so what is that? Facilities, medical facilities are now more. Answer, more accessible, đúng không nào? More accessible có nghĩa là gì? Là nó dễ dàng tiếp cận hơn. Medical facilities có nghĩa là các trang thiết bị về y tế, nó sẽ dễ tiếp cận hơn. Hiện tại bây giờ thì nó dễ tiếp cận hơn rồi, nhất là ở những cái vùng nông thôn, đúng không? Now, number 2 is very quiet and blah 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 in Kim Liên Village. Đã nói về một cái village thì các bạn thấy rằng là cái không khí ở đó nó khá là quiet and peaceful. Yeah, đúng rồi, peaceful. Number 3, things are now blah blah in the countryside. Tất cả mọi thứ ở những vùng nông thôn bây giờ so với ngày xưa thì nó làm sao? Nó làm sao hơn rồi? Are now changing, đúng không? Mọi thứ đang thay đổi rất là nhanh chóng. Mọi thứ đang thay đổi rất là nhanh chóng, đúng không? Mọi thứ đều trở nên tốt hơn. Number 4, I don't want to live there permanently. Permanently có nghĩa là các bạn sống ở đó luôn, không có di chuyển đến nơi khác nữa. Và chúng ta dịch sang tiếng Việt đó là định cư ở đó ha. Permanently. Các bạn nhớ cho cô là live là một động từ, cho nên sau live phải là một trạng từ có đuôi ly. Permanently ha. Many remote areas. Các bạn nhớ cho cô cụm từ remote areas là có nghĩa là những vùng sâu, vùng xa xôi hẻo lánh á, thì are now getting. Những cái vùng xa xôi hẻo lánh thì các bạn thấy rằng là thường nó sẽ không có điện, đúng không? Cho nên bây giờ chúng ta có câu là many remote areas are now getting electricity. Okay. So that's the previous lesson. Đó là bài hôm trước chúng ta học nhé. Now we move into our lesson today. Unit 8, country life and city life. Nay chúng ta sẽ đi tìm hiểu sự khác nhau giữa cuộc sống ở thành phố và cuộc sống ở vùng nông thôn ha. We have 2 sections, read and listen. Bây giờ chúng ta sẽ đi từng phần một nhé. Okay. Now we start with listen first. You will listen to the conversation and then decide these statements are true or false. Các bạn sẽ coi cho cô xem những câu ở đây là đúng hay là sai. Okay. Now, listen. You will listen only one time. Các bạn nghe một lần thôi nhé. Now, listen carefully, please. Over here. Listen. Fill in the missing words. Now, I want you to listen carefully and then decide if these statements are true or false. You will listen for only one time, so be careful. Okay. Now, listen. Listen. Fill in the missing words. Hello? Hello? Is that Lan? Yes, who is this? It's Aunt Hang. How are you? I'm fine. Where are you phoning from? Wait. I'm calling to tell you Uncle Chi and I are coming to visit you next week. Great! When are you arriving? On Thursday. We're flying into Hanoi in the late afternoon. Okay, do you want to speak to Mom? Yes, please. Hold on a moment and I'll get her. Okay, so that's the listening. Do you have your answer? Do you want to listen one more time? I said you only listen for one time, but maybe one more time, okay? Again. Listen. Fill in the missing words. Hello? Hello? Is that Lan? Yes, who is this? It's Aunt Hang. How are you? I'm fine. Where are you phoning from? Wait. I'm calling to tell you Uncle Chi and I are coming to visit you next week. Great! When are you arriving?
On Thursday, we're flying into Hanoi in the late afternoon. Okay, do you want to speak to Mom? Yes, please. Hold on a moment and I'll get her. Okay, so that's the listening, quite short, ngắn thôi. Now, what about number one, true or false? Number one is true. Okay, and Hằng is in Huế now. Bây giờ thì cô Hằng vẫn còn đang ở Huế đúng không nào? Rồi, number two, she and Uncle Nam will visit Lan's family. Now, is it true or false? It is false. Why? Tại sao nó lại sai nhỉ? Nó sai ở chỗ nào các bạn? Ở thông tin nào? Nó sai ở cái chỗ đó là gì nhỉ? Phải là not Uncle Nam mà phải là Uncle Chí đúng không nào? Yeah, she and Uncle Chí will visit Lan's family, so that's why it's wrong. Okay, number three, they are going to visit Lan at the end of this week. Is true or false? False. Why? One more time is also false. Why is false? What is the wrong information? The wrong information is this week. Why? Because the time is not this week, it will be next week. Yeah. Number four, it's true or false again? It is false. Yeah, one more time is false. Vậy là chỉ có câu 1 là đúng thôi nhé. Còn tất cả những câu còn lại là sai. Vậy tại sao câu số 4 này lại sai? Why? Because it's not in the morning. They will arrive in Hanoi, but not in the morning. They will arrive in Hanoi in the late afternoon. In the late afternoon, tức là vào chiều muộn đấy các bạn nhé, không phải là một buổi sáng. Vào chiều muộn. Okay, so that's the listening. Now I want you to listen again one more time and do this exercise for me. Cái này nó sẽ nằm ở trong sách của các bạn. Cho nên các bạn điền thẳng vào trong sách cho cô nhé. Now, fill that into your book, okay? You will listen for 2 times. Now, listen again. Listen. Fill in the missing words. Hello? Hello. Is that Lan? Yes, who is this? It's Aunt Hang. How are you? I'm fine. Where are you phoning from? Wait. I'm calling to tell you Uncle Chi and I are coming to visit you next week. Great! When are you arriving? On Thursday. We're flying into Hanoi in the late afternoon. Okay, do you want to speak to Mom? Yes, please. Hold on a moment and I'll get her. Okay, that is easy. Maybe we will have the answer right now. Các bạn sẽ có như sau nhá. I'll check the answer right now. Hello, is that Lan? Okay. Yes, who is this? Ai vậy đúng không nào? An Hằng mới trả lời là It's An Hằng. How are you? I'm fine. Where are you phoning from? Tức là gì đang gọi từ chỗ nào vậy đúng không nào? Where are you phoning from? Huế, I'm calling to tell you Uncle Chi and I are coming to visit you next week, đúng không? Cái này chúng ta vừa biết thông tin ở cái bài trước rồi. Great. When are you arriving? When are you arriving? Tức là khi nào thì gì tới? Khi nào thì gì sẽ tới? Chưa xảy ra. Chúng ta dịch theo thì tương lai nhé. Khi nào thì gì sẽ tới? Và gì mới trả lời là on Thursday. Và ngày thứ 5, we are arriving in Hanoi in the late afternoon. Ban nãy cô cho các bạn nghe phần true false cho các bạn thấy rồi đúng không nào? Late afternoon. Okay, do you want to speak to my mom? Yeah, speak to my mom. Yes, please. Hold on a moment. Tức là chờ chút nha. Yeah, chờ con một chút nha. Hold on a moment and I will get her. Yes, I will get her. Okay, so that's the listening. Đó là phần listen. Chúng ta khởi động một chút xíu vậy thôi, cũng không có gì khó cả. Các bạn chú ý lắng nghe 3 lần thì bài này các bạn sẽ làm dễ thôi đúng không nào? Okay, so that's the listen. Now we move into the reading. Trong phần read thì chắc chắn là các bạn phải có được từ vựng, các bạn có thể đọc được, hiểu được cái bài reading text. Vậy thì các bạn cần phải học cái gì? I will show you right now. Đầu tiên chúng ta sẽ có cụm từ là rural area. What is rural area? Cụm từ rural area này, nói một mình nó thì rất là khó nhớ, nhưng nếu như các bạn đi kèm với cụm từ này đối nghĩa nhau nhé. Hai cụm từ này đối nghĩa nhau. Urban area thì nó lại dễ nhớ. Urban area thì nó bằng với city area. Urban là city, rural là country. Vậy, rural area là countryside, urban area là city.
Ok, vậy chúng ta sẽ có là vùng gì nhỉ? Nông thôn và vùng thành thị, đúng không? Yes. Vùng nông thôn, rural area, vùng thành thị, urban area. Next. Well-paying. Cái từ này á được dùng đặc biệt để nói về những cái jobs. Well-paying jobs. For example, you have a well-paying job. That means you have a very high salary. People pay you a lot of money. People pay you a lot of money. So what is well-paying? Là công việc có lương gì? Lương rất là cao, đúng không? Yes, lương rất là cao. Well-paying, lương cao. High salary. Đó. Next, we have struggle with. Now, I will show you the picture. Các bạn thấy cảnh này đúng không nào? Năm ngoái đã xảy ra và năm nay hiện tại cũng đang xảy ra ở miền Trung của chúng ta luôn. Và người dân ở đây, people here are struggling with nature. People in the center of the country are struggling with the nature. Đây, people in the center of the country always have to struggle against or with the nature. Các bạn thấy là người dân ở miền Trung ấy, center of the country là miền Trung đúng không? Người dân ở miền Trung thì rất là hay phải làm sao với thiên nhiên, với thiên tai, bão lụt. Họ rất là phải chống chọi đúng không nào? Họ rất là phải chống chọi với thiên nhiên, lúc nào họ cũng phải chống chọi với thiên nhiên. Cho nên chúng ta có cụm từ là struggle with, có nghĩa là đấu tranh với, vật lộn với cái gì đó, chống chọi với cái gì đó ha. Yeah, struggle with. Struggle. Next we have typhoon. Now you can have a look here. This is a typhoon. So can you tell me from the picture what is typhoon? Phải có cái này rồi mới có cái flood như vừa rồi đúng không? Vừa có rất là nhiều nước, rồi nước nó tràn lan ở mọi nơi, phải có cái này rồi mới đến cái đó. Vậy what is typhoon? Yes, that is bão đúng không? Bão lũ, bão sẽ gây ra lũ lụt đúng không nào? And typhoon, remember typhoon. And next we have this one, drought. But what is drought? Drought is here. Thiên tai là gì? Là bão như vừa rồi, xong rồi lụt xong rồi làm sao? Bị drought, tức là bị hạn hán đúng không? Có những chỗ thì quá nhiều nước bị lụt, có những chỗ thì chả có tí nước nào, giống như đây. Các bạn thấy đây là chúng ta gọi là drought, drought. Typhoon, drought, hạn hán. Next we have overcrowding. A very clear example is Ho Chi Minh City. You can see here in the picture, house by house by house, nhà san sát nhà. Okay, and there are many people, you can see. Many people. Giống như là một cái đàn kiến vậy đúng không nào? Cực kỳ rất là đông, và khi mà chúng ta quá đông đúc như vậy thì chúng ta sẽ dùng overcrowding. Quá đông đúc ha. Quá đông đúc. Overcrowding. Yes. So many people. Chen chúc nhau thì chúng ta dùng từ overcrowding. Crowd tức là đông, overcrowding tức là quá đông các bạn nhé. Đây là một danh từ ha, overcrowding. Next we have strain. What is strain? You can see ở đây chúng ta có rất là nhiều người, và quá nhiều người như vậy thì nó sẽ tạo thành một cái strain cho cái chính quyền, cho cái hệ thống an sinh xã hội. Quá nhiều người như vậy thì nó sẽ tạo lên một cái strain. Các bạn thử dịch cho cô xem cái chữ strain nghĩa là gì. Các bạn thử đoán cho cô xem. Strain. Too many people living in the city will put a strain on the government. Chúng ta sẽ dịch strain là một cái gánh gì? Gánh nặng, nó tạo lên một cái sự quá tải, quá mức đúng không nào? Sự quá tải về tất cả các vấn đề an sinh xã hội. Okay. Strain. Next we have electricity supply. Quá nhiều người như này thì tất nhiên là nó sẽ quá tải về nhu cầu sử dụng gì? Nhu cầu sử dụng điện đúng không? Electricity supply. Cho nên chúng ta có electricity supply, nhu cầu sử dụng điện. Next we have human side. Và tất cả những cái này các bạn thấy rằng là có quá nhiều người đổ dồn về cái urban area, alright? Có quá nhiều người đổ về cái urban area, rồi nó tạo lên một cái strain về cái electricity supply đúng không? Rồi cái water supply, tất cả những cái đó là do ai tạo nên? Do human chúng ta tạo nên đúng không? Vậy human side là về khía cạnh của ai? Khía cạnh của con người đúng không? Yeah, human side. Human side. Next we have tragedy. Tragedy. Cô lấy ví dụ cho bạn này. The love between Romeo and Juliet is a tragedy. Tình yêu giữa hai người này người ta hay gọi nó là một cái tragedy. Họ có một tình yêu rất là đẹp nhưng họ không tới được với nhau, và đó là một cái tragedy.
và chúng ta dịch ra nôm na là một cái bi kịch, đúng không? Tragedy, không có gì vui cả, not happy, not funny. Next we have migrant. Cái từ migrant này thì chủ yếu là người ta nói về cái sự di cư. Cô sẽ lấy ví dụ cho các bạn đây. He's a migrator, hoặc là he's a migrant. Thường người ta dùng là he's a migrator nhiều hơn. But here we say migrant. He moved from Vietnam to the USA. Moved from Vietnam to the USA. Thì các bạn nghĩ xem anh ta là một người gì? Người di cư, đúng không? Một dân di cư. Migrant, người di cư. Và chúng ta có cái form của từ migrant là migrate and migration. Migrate and migration. Đó ha. Rồi, now, look at the screen and listen to me. Listen to me one more time, huh? Rural area, urban area, well-paying, struggle with, typhoon, drought, overcrowding, strain, electricity supply, human site, tragedy, migrant, migrate, migration. Ok, các bạn cần phải ghi chú cái này vào trong vở. Bây giờ thì các bạn capture cái màn hình lại cho cô, và sau đó thì các bạn sẽ ghi vào trong vở sau nhé. Cái phần này cực kỳ rất quan trọng, các bạn có thể ghi chú vào trong sách. Cô recommend các bạn là ghi chú nó vào cái trong bài đọc vào trong sách. Sau đó chúng ta chép lại một lần nữa vào trong vở. Vậy là chúng ta đã học được 2 lần rồi đó ha. Ok, nào capture lại nhé. Và nếu mà mình có cảm giác mình vẫn chưa đọc được thì các bạn có thể mở lại cái video này, coi cô đọc mỗi từ như thế nào, sau đó thì chúng ta đọc theo. Ok. Now we move into the reading. This is a reading. Có cái record, but maybe I will read that for you. Cô sẽ đọc cho các bạn nghe lướt qua một lần. Các bạn cùng đọc với cô nhé. Now, read with me, okay? Follow me. After me. Many people from rural areas are leaving behind their traditional way of life and moving to the city. They believe that well-paying jobs are plentiful in the city. At home on the farm, life is always a struggle with nature. Typhoons, floods, or droughts can easily destroy a harvest and leave the farmer with little or no money until the following year. Often, farmers look for other work when they need more money for their family. The increase in population, however, has led to overcrowding in many cities. This puts a strain on schools and hospitals, as well as water and electricity supplies. Increased pollution is another unpleasant result. The results of a human side of this tragedy. Families sometimes have to live apart. In these cases, children may live at home with relatives, while their parents go and live in an urban area. Governments all over the world are trying to provide facilities for these migrants, but it can be quite a problem. Okay, I try to read slowly so that you can follow. However, at home you can read a little bit faster, but if you cannot catch up, you can read even slower. Okay, các bạn có thể đọc nhanh cũng được, các bạn có thể đọc chậm hơn cũng được, miễn làm sao các bạn cảm thấy tự tin với cái bài đọc của mình là được. Okay. So this passage is about people who live in the countryside, but they move to the city to look for better job with well-paying job, okay, well-paying salary. Okay, vậy là chúng ta thấy rất là nhiều người ở vùng nông thôn họ đã cố gắng di chuyển tới gì nhỉ? Vùng thành phố để làm gì? Để tìm được những công việc mà có cái mức trả lương cao hơn so với ở vùng nông thôn đó, đúng không nào? Và điều này dẫn tới rất nhiều các hệ quả, rất nhiều những cái sự quá tải về những phương diện công cộng, ví dụ an sinh xã hội, ví dụ như là trường học này, bệnh viện này, đúng không nào? Và thậm chí là những cái đơn giản như là nhu cầu sử dụng điện nước chẳng hạn. Yeah. Và nó tạo ra một cái về nhân sinh quan nữa, người ta nói là human size, tức là sao? Tức là rất là nhiều gia đình phải sống cách xa nhau. Các bạn thấy rằng là cha mẹ thì đi xa để làm việc, còn con cái thì ở nhà sống với ông bà. Đó là một cái mà ảnh hưởng rất là lớn về nhân sinh quan, đúng không nào? Rồi, chúng ta sẽ đi sâu và tìm hiểu về cái bài đọc này nhé. Chúng ta có một cái đoạn như sau.
Trước khi mà chúng ta làm cái đoạn thì có lẽ là cô sẽ dành cho các bạn một chút thời gian để các bạn có thể là đọc cái phần này nhé. Read that, okay? Please, you have some moments. Read, please. Các bạn đọc đi nhé. Read, please, one more time. Đọc thêm một lần nữa để hiểu nội dung. Okay, thumbs up. Các bạn nhớ là thời gian để chúng ta đọc rất là quan trọng, cho nên đừng có bỏ lỡ nhé. Now, to check if you understand the reading, we will do this more exercise. Chúng ta có cái bài tập nhỏ ở đây nhá. Chúng ta có cái get feeling, các bạn sẽ tìm những thông tin ở trong đoạn này và điền vào trong cái get feeling của cô ở đây. I give you some time nhé. Cho các bạn một chút thời gian các bạn làm thử, okay? Now, do that for me. Chúng ta làm vào trong sách giáo khoa luôn cho cô cũng được, vì cái này á nó là một trong sách khác. Nào, oh no, sorry, yeah. Các bạn lời được một câu ấy ha. Nào, go. Lời được một câu. Okay, thumbs up. Now, can you do it well? Now we'll check, huh? Và đây chúng ta vừa bị lố một cái đúng không? Rồi now we have people from the countryside are living. Các bạn thấy từ living nằm ngay dòng đầu tiên này đúng không? Are living there. Living there gì? Họ đang rời khỏi cái gì của họ để tới và sống ở vùng thành phố nhỉ? They are living their home. Yeah, their home to go and live in the city, đúng không? Farming can sometimes be a difficult life. Trồng trọt thì rất là khó khăn đúng không nào? And these people from
rural areas, những vùng nông thôn, đúng không? Feel rural area feel the city. Họ cảm giác rằng là thành phố thì mang lại cho họ rất là nhiều những cái cơ hội, opportunities. Opportunities là cơ hội, đúng không nào? However, many people coming to the city create, rất là nhiều người mà dồn về thành phố như vậy thì nó tạo lên cái gì nhỉ? Create problems, đúng không? Tạo lên những cái vấn đề, vấn nạn, đúng không nào? There may not be enough. Nhiều người như vậy thì chắc chắn là sẽ không có đủ cái gì, về cái gì? Enough schools and hospitals. Yeah. Không có đủ trường học, không có đủ bệnh viện cho tất cả mọi người. Các bạn thấy bệnh viện của chúng ta lúc nào cũng bị quá tải, đúng không nào? While water and electricity supplies may not be adequate. Adequate là không có đủ. Không có đủ xài nhá. Không có đủ điện để xài, không có đủ nước để xài. Ở một số vùng của chúng ta vẫn còn phải dùng cái nước mà chưa được xử lý, không phải là nước máy. Đó. This is a problem. Yeah, đây là một cái vấn nạn, đây là một cái vấn đề facing governments around the world, đúng không? Đây là một cái vấn nạn mà tất cả các lãnh đạo, những cái chính phủ trên toàn thế giới đều đang phải vấp phải, đang phải gặp phải. Around the world, chúng ta có cụm từ là around the world. Thì đây là cái bài mà chúng ta làm ngắn gọn lại từ cái bài đọc nãy của chúng ta. Thì các bạn ghi cái phần này vào trong vở, chúng ta đi vào trong sách nhá, và sau đó thì chúng ta ghi lại vào trong vở cho cô. Ok, phần này là phần chúng ta ghi để làm gì? Ghi để chúng ta thứ nhất là học cái cách hành văn của họ. Ghi để làm gì? Thứ hai là chúng ta học được những từ vựng ở trong này nhé. Adequate, rồi opportunities, đó, create, bla bla bla, rất là nhiều từ, facing the government, vân vân nhé. Rồi các bạn nhớ là phần này chúng ta ghi ha. Các bạn chụp lại cho cô đi. Ok. Ngoài cái bài tập này thì chúng ta còn thêm một bài nữa. Chúng ta có thêm một bài nhỏ nhỏ nữa. Đây. Ở trong bài đọc của chúng ta thì các bạn thấy là nó có rất là nhiều từ mới. Ban nãy cô giới thiệu nhiều khi nó còn thiếu, chưa đủ. Thì ở đây người ta có những cái giải nghĩa. Từ A to F là giải nghĩa. Các bạn sẽ tìm cho cô một vài những cái cụm từ hoặc là một vài từ có nghĩa phù hợp so với những cụm ở đây. Ví dụ chúng ta có câu A là of the countryside. Of the countryside thì nó sẽ phù hợp với từ nào nhỉ? Cụm nào ban nãy chúng ta vừa mới học? Countryside thì chúng ta sẽ điền là rural area hay là urban area? Chúng ta sẽ điền là rural area, đúng không? Đó, thì chúng ta điền từ rural. Đó. Rồi tương tự như vậy chúng ta có là as many as needed, nhiều như là mình muốn. Nhiều, rất là nhiều thì chúng ta có từ gì bằng với từ many? Plentiful. Đấy, từ plentiful nằm ở trong ngay trong đoạn đầu tiên câu số 2 này đúng không? Plentiful. Rồi tiếp theo nhá, become greater or larger, tức là nó lớn lên đấy, đúng không? Nó tăng lên á, nó tăng lên thì mình dùng từ nào? Trong đoạn này cái nào có nghĩa là tăng lên? Cái nào? Từ nào? Chúng ta có từ nào có nghĩa là tăng lên? Đâu? Từ nào nhỉ? Increase ở đây đúng không? Increase, tăng lên đúng không? Tăng lên. Rồi great pleasure. Great pressure, tức là áp lực rất là lớn luôn, có áp lực rất lớn. Pressure nghĩa là áp lực, great pressure là áp lực lớn. Rồi bây giờ cái từ nào trong này á chúng ta có nghĩa là có áp lực rất là lớn? Từ nào? Strain đúng không? Đó, ban này chúng ta vừa mới nói đến cái sự quá tải, nó chịu một cái áp lực rất là lớn, nó bị quá tải. Rồi tiếp theo chúng ta có a terrible event, một cái sự kiện rất là kinh khủng. Terrible event, một cái gì đó xảy ra nó rất là kinh khủng. Thì chúng ta điền từ gì? Từ gì ở đây? Chúng ta có từ tragedy đúng không? Tragedy, terrible event. Và cuối cùng chúng ta có the city or the city hoặc là city life. Thì đối nghĩa với cái country là chúng ta có city, vậy đối nghĩa với rural chúng ta sẽ có là gì? Urban đúng không? Rồi là chúng ta có rural, plentiful, increase, strain, tragedy, urban. Đó. Thì đây là những từ vựng mà các bạn cần phải học, cần phải nhớ nhá. Cái này cũng có trong sách cho nên các bạn ghi vào trong sách cho cô ha. Nào, chúng ta ghi vào trong sách nào, nhanh nào. Ghi vào nhanh nhá. Ok, so giá xét đó là cái bài đọc. Nó nói về cái hiện trạng là đô thị hóa hiện nay. Cái đô thị hóa nó diễn ra quá nhanh, nhiều người đổ ào ào và ùn về đó, nó tạo ra rất là nhiều hệ lụy chung cho xã hội. Đó là cái nội dung của bài của chúng ta. Thì bây giờ cô sẽ cho các bạn đáng lẽ cô sẽ cho các bạn một vài phút để các bạn đọc lại cái bài này, nhưng mà thôi có lẽ là chúng ta sẽ không có đọc thêm nữa ha.
chúng ta sẽ không đọc thêm nữa, các bạn sẽ về các bạn tự đọc lại thêm ở nhà nhé. Chúng ta sẽ tự luyện đọc thêm ở nhà. Ok. We move on. Bây giờ thì các bạn sẽ thấy rằng là ở đây cô có okay, so in order to check if you still remember what I have showed you before. Now, let's do this more exercise. Các bạn cùng làm bài tập nhỏ cho cô xem nào các bạn còn nhớ những gì cô vừa mới dạy các bạn không nhá. Now, how do you call this in English? You call it drought, typhoon or tragedy. Chúng ta cùng làm thử các bạn nhá. Nếu chúng ta làm đúng thì chúng ta sẽ thấy liền luôn. Now, if you call this drought, let me see. This one. Kiểm tra kết quả nhé. No, wrong. So, not, that's not an answer. Chúng ta làm lại này. Typhoon or tragedy? Thử tragedy xem nhá. Wrong again. Và chúng ta sẽ có đáp án là typhoon. Chắc chắn rồi đúng không? Check kết quả. Yes, that's it. So, nếu chúng ta học trực tiếp thì cái này rất là dễ rồi đúng không? Nhưng chúng ta học qua video thì các bạn sẽ thấy là cô sẽ check từng cái một để các bạn coi xem đáp án là cái nào ha. Now we move on sang một câu khác nào. They live in the countryside. So you can say they are living in the gì nhỉ? Countryside thì nó sẽ bằng với cái gì, chúng ta sẽ kéo dần dần nhé. Cô kéo cái này trước này. This one. Kiểm tra kết quả. No, wrong. Vậy chúng ta làm lại nhé. Chúng ta sẽ có urban area. Kết quả vẫn sai đúng không? Vậy thì chắc chắn đáp án của chúng ta sẽ là rural area. That's it. Okay. So, cái cách này thì khi mà chúng ta học trực tiếp á, thì cô sẽ có cái PowerPoint, sau đó thì các bạn sẽ tự tay các bạn kéo nhá. Như thế là sẽ hay hơn đúng không nào? So we live in the countryside, that means we live in the rural area. Tiếp theo chúng ta có câu cuối cùng cho another, tức là another place to live there. Is called gì nhỉ? Cái người mà chuyển từ nơi này đến nơi khác và sau đó họ sống ở đó để sống ở cái nơi mới á, chúng ta gọi họ là gì? Ta sẽ cùng coi nhá. Chúng ta có migrator, migrated và migration. Đôi chân này có vẻ đôi giống danh từ, chúng ta sẽ thử kéo thử xem nhá. Person who moved from, kết quả là wrong. Ok, chúng ta làm lại nhá. Migrator, đuôi này thường chỉ người đây, đuôi OR này có thể chỉ người đúng không? Kết quả chắc chắn là cái này là đáp án sai. Migrated là đáp án sai rồi đúng không? Yeah, that's it. So I just have a small exercise that for you. Cô chỉ có cái bài nhỏ như thế cho các bạn coi thôi, cho nó vui thôi ha. Thank you for being with me so far, and that's all for our lesson today. Hôm nay chúng ta dừng lại ở đó. Đây là homework của các bạn nhé. Các bạn sẽ read the reading test for me twice. You learn the new word and prepare for the next session, language focus. Thank you, and see you next time. Goodbye.